Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Nối tiếp tập trước, nội dung tập 12 sẽ tập trung giải quyết vòng tứ kết và bán kết. Nhìn vào trailer, không khó để đoán ra 4 gương mặt vàng lọt vào bán kết chính là Cầu Hàn Thực, Trần Trường Sinh, Chiết Tụ và Đường Tam Thập Lục. Có thể nói, tình tiết phim hiện nay đã khác xa nguyên tắc, cho nên với đội hình này, cục diện top 4 sẽ là Cầu Hàn Thực chạm trán Đường, còn Chiết Tụ đối đầu Trần Trường Sinh. Trận chung kết trong mơ dĩ nhiên sẽ là màn solo giữa Hàn Thực và Trường Sinh rồi. Cơ mà phải công nhận, Đường đợt này trộm vía phết, tiến bộ hẳn, lọt được vào tận top 4 cơ đấy. Quay ngược lại vòng tứ kết của top 8 một chút, line up năm nay khá là thú vị. Đầu tiên, phải kể đến màn tương tàn của cặp vợ chồng son tương lai, Chiết Tụ và Thất Gian. Tiếp theo là trận nội chiến thầy trò Lạc cùng Trần Trường Sinh. Kế đó là oan gia Đường Tam Thập Lục với Diệp Tiểu Liên. Và cuối cùng là Cầu Hàn Thực nhàn nhã gõ đầu NPC Tư Mã Luật. Nói về cặp Chiết Tụ, Thất Gian ôm hận vụ Chiết Tụ, suýt băm vằm sư huynh Quan Phi Bạch nhà mình, nên hầm bước lên đài để đòi lại công đạo. Nhưng trong trailer, không biết hai người giao phong kiểu quái gì mà gian tình bay tung tóe thế kia, sắp lại gần nhau để soi xem đối phương đẹp trai xinh gái thế nào à. Thực lực của Thất Gian rõ ràng không có cửa đọ với sói con Chiết Tụ, nên chắc chắn giữa trận sẽ có biến. Trong chuyện, Chiết Tụ vốn không biết Thất Gian giả nam, nhưng lên phim sắp có thể đạo diễn lại lộ thân phận sớm cũng nên. Rồi anh sói nhà ta lại thương hoa tiếc ngọc mà nương tay, giải sẵn hy cho đoạn tình cảm bùng nổ ở Chu Viên sau này. Nước cờ này của đạo diễn phải nói là quá bắt bài fan, một nam thần lạnh lùng, một mỹ nữ cả nam trang, combo này đủ sức kéo rate âm rồi. Động cơ tương tự cũng được áp dụng cho cặp Đường và Diệp Tiểu Liên. Sau này, hai người này dây dưa không ít, Tiểu Liên còn đổ Đường đứ nữa. Vì lên phim trước đó, lỡ cắt mất cảnh Đường thiếu mắng Tiểu Liên khóc thét, nên trận này chắc là để bù đắp tương tác. Mình đoán là sẽ lại có một pha thương hoa tiếc ngọc nữa đến từ vị trí của Đường trong tập này cho mà xem. Sang đến kèo nội chiến Quốc giáo học viện giữa Lạc và Trường Sinh, rõ ràng có kẻ đứng sau thao túng bốc thăm để ngăn Quốc giáo học viện xưng bá đây mà. Nhưng tính toán bằng rời, làm gì có vụ thầy trò tương tàn nào ở đây. Lên đài chủ yếu là để buôn dưa lên. Trong chuyện, hai thầy trò thậm chí còn vừa nhai đồ ăn vặt vừa tán gẫu cơ, tạo ra một khung cảnh nhàn nhã, trai tài gái sắc đến mức khán giả bên ngoài chỉ biết mắt chữ O mồm chữ A vì ghen tị. Kết cục thì khỏi bàn, Lạc nhẹ nhàng bỏ cuộc, dọn đường cho sư phụ vào top 4, dùng nguyên tắc là cô nàng bưng thẳng sư phụ vào tận chung kết. Còn trận của Cầu Hàn Thực với người qua đường, Tư Mã Luật thì no hope rồi, chắc là lên phim sẽ lướt qua nhanh như một cơn gió thôi. Trở lại với vòng bán kết, Cầu Hàn Thực chạm trán Đường Tam Thập Lục. Nghe câu thoại của Hàn Thực, người của Quốc giáo học viện, sao ai cũng cố chấp như vậy là đủ hiểu diễn biến rồi. Đường thừa biết đánh không lại, nhưng tính cậu ta làm gì có chuyện chịu đầu hàng. Tu mệnh dạn đoán Đường thiếu sẽ khô méo, dốc toàn lực đổi lấy một vết thương của Cầu Hàn Thực. Tuy bại nhưng vinh, việc ép đối phương thương tích vào chung kết cũng coi như là Đường đã gánh bớt một phần áp lực cho Trần Trường Sinh rồi đúng không các bạn? Đáng tiếc nhất ở bán kết là nhà sản xuất đã đổi kèo giao đấu, khác xa so với nguyên tắc. Vốn dĩ là Chiết Tụ đánh với Cầu Hàn Thực, đổi thành Chiết Tụ combat Trường Sinh thế này thì 100% là bay luôn cái màn dùng tiền mua chuộc sói con cực kỳ tấu hài của Đường Tam Thập Lục rồi. Nhưng bù lại, trận Chiết Tụ với Trường Sinh sẽ là đất diễn hoàn hảo cho mô típ kinh điển, nam chính mang ánh sáng cứu rỗi cuộc đời nam phụ. Hai bên chắc chắn sẽ đánh không ai chịu nhường ai, ép Chiết Tụ đến mức mất kiểm soát, nhưng vẫn dáng gào lên bảo Trường Sinh mau chạy đi. Nhắc nhẹ cho ai chưa biết, sói con nhà ta tuy ngầu lòi, chém ma tộc như chém chả, nhưng mang dòng máu bán yêu nên kinh mạch nát bét, sống nay chớp mai y hệt nam chính, mỗi lần bùng phát là mất trí và trở nên hung tàn đến đáng sợ. Trùng hợp thay, Trần Trường Sinh lại là thần y chuyên trị mấy ca kinh mạch hiểm nghèo này. Đoạn flashback Trần Trường Sinh nắm tay Chiết Tụ lúc nhỏ trong trailer chính là minh chứng rõ nhất. Chiết Tụ từ nhỏ đã bị đồng tộc bắt nạt, lớn lên lại đóng chặt cửa lòng, cự tuyệt tất cả. Nhưng Trần Trường Sinh thì khác, hắn đã kéo Chiết Tụ ra khỏi vũng lầy tối tăm. Sau trận này, nam chính hứa chữa bệnh, thu nạp luôn sói con vào Quốc giáo học viện. Kết quả thì dĩ nhiên, Chiết Tụ tâm phục khẩu phục hoặc cạn kiệt thể lực mà nhận thua. Tóm lại, hào quang nam chính lại chiếu sáng, Trường Sinh được định sẵn là sẽ giành chiến thắng. Có thể thấy, bản hoạt hình Trạch Thiên Ký hiện tại đang ngày càng mang đậm dấu ấn của Thương Nguyên Đồ. Ưu điểm là phong cách thủy mặc đỉnh chóp, combat bùng nổ, khắc họa cực tốt bầu không khí nhiệt huyết của team Quốc giáo, cũng như chemistry tình yêu thuần khiết của các couple sau này. Tuy nhiên, điểm trừ là chiều sâu nhân vật phụ, những màn đấu trí chính trị hay tâm lý phức tạp đều đã bị làm yếu đi khá nhiều, chủ yếu nhường chỗ cho những pha combat bùng nổ đã mắt mà thôi. Dù sao thì xem giải trí thế này cũng cuốn lắm rồi phải không nào? Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.